Hôm nay là một ngày vô cùng đặc biệt của một đôi tình nhân trẻ. Đó chính là ngày mà Eun Hee-uk và Jong Ju làm đám cưới. Chae-jin và chồng cũng đã tới dự đám cưới của hai người họ. Eun Hee-uk kéo Chae-jin đến chỗ không có ai. Anh nói chỉ cần cô nói không muốn là anh sẽ từ bỏ hôn lễ này. Chae-jin lý trí nói với anh hãy tỉnh táo lại, cô dâu đang đợi anh ở trong kia. Eun Hee-uk cảm thấy rất đau trong lòng. Chae-jin là người hiểu việc này hơn ai hết. Sống cùng người mình không yêu đau khổ thế nào vậy mà cô lại né tránh anh. Eun Hee-uk sẽ để cô thấy từ giờ anh sẽ sống thế nào với người mà anh ấy không yêu. Bên ngoài Jong Ju đã nghe thấy hết tất cả mọi chuyện. Jong Ju sau khi nghe được cuộc trò chuyện của chồng sắp cưới và Chae-jin thì vô cùng đau khổ. Cô chạy ra khỏi hôn lễ trong đau đớn tuyệt vọng. Cô định gieo mình xuống dòng sông êm đẹp kia nhưng lại được Jae sang cứu. Chuyện gì đã xảy ra với họ vậy? Chúng ta cùng nhau quay lại một khoảng thời gian trước. Bà ngoại độc ác nhất quả đất là đây chứ đâu. Chae-jin không nghe theo sự sắp xếp của bà liền bị tống vào trại tâm thần. Bà ta làm như thế cũng chỉ vì muốn dằn mặt cháu của mình. Chae-jin chỉ biết la hét vùng vẫy trong bất lực. Cô sống trong căn nhà này từ nhỏ. Mục đích mà Chae-jin được nhận nuôi là để gánh chịu nghiệp quả cho Sua, nhưng cũng chẳng được bao lâu thì Sua lại bị bắt cóc. Mẹ nuôi vì quá nhớ thương con gái nên đã phát điên lúc nào không hay. Bà ấy mỗi lần phát điên là lại không ngừng đập phá đồ đạc. Vì để giúp mẹ nuôi lấy lại bình tĩnh, Chae-jin thường mặc quần áo của Sua để an ủi bà. Bà ngoại không hài lòng với hành động này chút nào, nên mỗi lần nhìn thấy thế đều đánh chửi Chae-jin rất thậm tệ. Bởi vì trong mắt bà ta, Chae-jin từ khi đến nhà này chỉ toàn đem lại xui xẻo. Chae-jin mỗi lần bị đánh đều cảm thấy vô cùng ấm ức mà chẳng thể làm gì. Trước khi bị bắt có Sua đã chơi trốn tìm cùng cậu bạn. Đột nhiên Pidu xuất hiện bế đứa bé đi. Do-hun dành cả tuổi thanh xuân của mình để tìm kiếm Sua. Có lần anh tới nhà giam để gặp Pidu để tiện điều tra nhưng đã bị từ chối. Căn bản chính Pidu cũng không biết Sua đang ở đâu. Ngày nào Pidu cũng tự hỏi bản thân Sua dạo này có ổn không. Ai đó đã đem Sua đi, chắc chắn hắn ta sẽ không tha thứ. Món nợ 20 năm nay hắn sẽ tính sổ từ từ. Quay lại Chae-jin, công ty của cô đang gặp vấn đề. Cô trực tiếp tới gặp đối thủ để đối chất. Chae-jin bất chấp tất cả, cô còn trèo lên bàn ăn dọa cho đối thủ một trận. Chủ tịch tập đoàn Tae-san thế mà lại rất thích tính cách này của cô. Tính cách mạnh mẽ của Chae-jin, chủ tịch nghĩ rằng cô ấy có thể trị được thằng con của mình. Nhân lúc công ty nhà Chae-jin đang gặp khó khăn, chủ tịch Tae-san lợi dụng thời cơ tới gặp bà ngoại của Chae-jin. Chủ tịch tập đoàn Tae-san sẽ cứu công ty của bà nếu như bà chịu gả Chae-jin cho con trai của ông ta. Jae sang nổi tiếng là người lăng nhăng chơi bời đàn đúng. Khi mới nghe thế, Chae-jin dĩ nhiên đã từ chối ngay, nhưng chính bởi vì thái độ này của cô đã bị bà ngoại nhốt vào trại tâm thần. Bà ngoại muốn làm thế để dọa cho Chae-jin một bài học. Ở trong cái gia đình này, bà ta là người có quyền nhất, tất cả thành viên trong gia đình phải nghe theo lời bà ta. Chae-jin suy cho cùng cũng chỉ là con rối trong tay bà ta mà thôi. Bà ta lại bắt đầu diễn trước mặt cha con chủ tịch tập đoàn Tae-san rằng thì là muốn Chae-jin được sống xứng đáng với thân phận của mình, cho nên bà đã đưa Chae-jin ra nước ngoài bồi dưỡng thêm. Nhưng chủ tịch Tae-san không phải người dễ lừa, ông ta đoán không nhầm thì bà Na đang giấu mình chuyện gì đó. Eun Hee-uk, trợ lý đắc lực của chủ tịch, đã được phái đi điều tra chuyện này. Eun Hee-uk đi theo bà Kim tới bệnh viện tâm thần mà Chae-jin đang ở. Thư ký Kim đi vào nói với Chae-jin phải biết thân biết phận, đừng có làm mình làm mẩy như thế, cô đâu phải chủ nhân của căn nhà này. Người thực sự có quyền hành trong nhà đó chỉ có Sua. Suốt 20 năm qua cống hiến không công cho gia đình đó mà không nhận lại được gì. Chae-jin bất lực ngồi sụp xuống đất. Trong mắt của bà ngoại, Chae-jin lúc nào cũng là đồ bỏ đi, không có giá trị gì cả. Eun Hee-uk ở bên cạnh đã nghe được hết cuộc trò chuyện của hai người đó. Anh ý thức được Chae-jin đang chịu khổ trong căn nhà này. Cô ấy chắc hẳn đang đau khổ và bất lực lắm nhưng không thể làm được gì. Chae-jin vì muốn thoát khỏi nơi này mà nhẫn nhục quỳ xuống xin bà ngoại tha thứ cho mình. Chae-jin đã chịu kết hôn với con trai của tập đoàn Tae-san, và thế là công ty của bà ta đã được rót vốn, nó đã quay lại quỹ đạo của mình. Bên này bà Nam hẹn gia đình ông Tae-san ăn cơm. Trên bàn ăn, ông ta cố ý nói Chae-jin không giống cha mẹ ruột lắm nhỉ, hay là xét nghiệm ADN trước rồi nói chuyện kết hôn sau. Lời này khiến bà Na như ngồi trên đống lửa, cả nhà không dám nhìn vào mặt nhau. Năm đó để được nhận nuôi, Chae-jin đã mưu mô thả chó ra cắn bà Na, sau đó bản thân xông ra xả thân cứu giúp, nhưng làm sao cô ngờ được chính mình đã tự đẩy mình vào địa ngục đen tối này. Bà Na nghe vậy mặt mày tái mét định bao biện, thì ông ta đột nhiên cười lớn nói mình chỉ nói đùa thôi. Bà ta lúc này mới thở phào nhẹ nhõm. Lúc ra khỏi nhà hàng, Chae-jin nói với Jae sang hy vọng có thể tổ chức hôn lễ trong vòng 1 tuần. Jae sang thản nhiên sai Eun Hee-uk đi chọn lễ phục hộ mình. Chae-jin cũng chẳng để tâm, cô chọn xong váy cưới rồi liền tới quán rượu uống say giải sầu. Chae-jin lúc này tuyệt vọng hơn bao giờ hết, cô chẳng thiết tha sống nữa. Cô leo qua lan can cầu, sau đó không chút do dự thả tay ra. Giữa lúc nguy cấp, Eun Hee-uk lập tức bắt lấy cánh tay cô. Cô hỏi anh biết sau này kết hôn mình sẽ phải chịu những gì mà vẫn còn muốn cứu cô sao? Vậy anh hãy nhìn xem sau này cô sẽ sống tiếp như thế nào. Eun Hee-uk về đến nhà, bạn gái Jong Ju khoe rằng đã mua cho anh một bộ vest mới, thì ra hai người chuẩn bị kết hôn rồi. Hôm sau bà Hae Ian chọn váy cưới cùng Chae-jin, bà nhìn trúng bộ váy cưới lộng lẫy, nói với nhân viên rằng nếu Sua nhà tôi mà mặc vào thì sẽ lộng lẫy lắm, nhất định sẽ rất đẹp cho mà xem. Chae-jin ngơ ngác nhìn bà một cách khó hiểu. Nếu nhớ không nhầm thì người thử váy tên là Chae-jin mà nhỉ. Đối với bà chỉ có Sua mới là con gái bà, còn Chae-jin mãi mãi cũng không thể nhận bà làm con gái. Đúng lúc này Jong Ju cùng mẹ đến tiệm váy cưới để chọn đồ, nhưng điều không thể ngờ cô gái này chính là Sua đã mất tích nhiều năm về trước.
Tất nhiên hiện tại chưa ai phát hiện ra điều này. Mẹ của Jongju cũng nhìn trúng bộ váy mà bà He Ian định lấy. Bà He Ian thanh toán xong vào lấy váy thì bắt gặp Jongju đang thử váy. Thế là xông vào bắt Jongju cởi ra bằng được, mẹ cô cũng không chịu yên đẩy bà He Ian ngã xuống đất. Bà He Ian vừa đứng dậy vừa khóc lóc kêu đó là váy của Sua nhà tôi. Bà ta thậm chí còn xé váy của Jongju. Lúc này Chejin bận công việc mới lật đật chạy tới. Bà He Ian đang khó chịu trong người, liền lập tức cho cô một cái tát đau điếng. Bà ta mắng Chejin không biết nhìn thời gian, bản thân nhờ chọn váy mà lại đến muộn. Chejin cũng đành nhịn nhục luôn miệng xin lỗi. Bên kia Do-hun cũng không từ bỏ việc tìm Sua. Hôm nay anh tra được ngày mà Pidu ra tù, thế là anh vội vàng chạy tới tìm hắn để chất vấn. Ai ngờ hắn nói năm đó bắt cóc Sua, xong thì ném cô cho một người phụ nữ ven đường nuôi. Bản thân hắn cũng chẳng nhớ mặt mũi người đó ra sao nữa. Do-hun không tin vào tai mình nữa. Đúng lúc đó Pidu cũng vùng dậy đẩy ngã anh ra đất, còn cảnh cáo sau này đừng làm phiền hắn nữa. Do-hun cũng đáp lại rằng bản thân nhất định sẽ không rời khỏi hắn nửa bước. Còn Chejin và Jae-sang đã thuận lợi kết hôn. Bà Na nhìn cô đi vào lễ đường thầm nghĩ cuối cùng cũng chấm dứt được nghiệp duyên với thứ sao chổi này. Nhưng Chejin không dễ dàng bỏ qua như thế. Cô nghĩ đừng nghĩ bán đi là xong, cô nhất định sẽ còn quay lại. Bà ngoại vì muốn phục hưng lại công ty mà đã nhẫn tâm bán cháu gái mình cho công tử ăn chơi nhà Tae-san. Nhưng Chejin thề rằng nhất định sẽ quay lại, tự tay cô sẽ cướp lại những gì vốn thuộc về mình. Hôn lễ vừa kết thúc, chú rể Tae-san đã viện cớ bỏ về. Eun Hee-uk lái xe đưa cô về khách sạn xong, liền phát hiện máy nghe trộm trong xe, không thấy đâu nữa. Anh sực nhớ ra lúc đó đi trên đường phanh gấp có lẽ đã bị Chejin nhìn thấy. Vì thế mà Eun Hee-uk lẻn vào phòng của cô, lục túi xách của cô xem bên trong có đồ hay không. Ai ngờ Chejin đã biết trước, liền đứng trước mặt anh ta giơ máy nghe lén cô lấy được ra. Bây giờ cô đã biết thân phận thực sự của loại người này. Eun Hee-uk tuy bề ngoài tỏ ra trung thành với Tae-san, nhưng dã tâm đằng sau cũng không hề nhỏ. Eun Hee-uk lấy chuyện thân thế của cô ra uy hiếp, nhưng Chejin không hề lo sợ, trực tiếp cầm điện thoại lên. Bây giờ cô sẽ báo vụ máy nghe lén cho chủ tịch Jae-sang. Eun Hee-uk muốn cướp lấy máy điện thoại, hai người trực tiếp giằng co nhau khiến cả căn phòng bừa bộn cả lên. Đúng lúc này Jae-sang về phòng, anh ta bước vào nhìn phòng bừa bộn trong lòng lập tức sinh nghi. Nhân lúc anh ta kiểm tra rèm cửa, Chejin giúp Eun Hee-uk trốn thoát. Hôm sau hai vợ chồng Chejin về nhà ba chồng, nói hy vọng hai người sẽ sớm sinh quý tử cho ông ta. Sau đó ông ta còn lấy ra một con bò vàng làm quà cho con dâu, còn dặn học nấu ăn. Chejin bên trong lòng khó chịu hết sức, nhưng để lấy lòng ba chồng đành phải ra vẻ nghe lời. Ông Tae-san sau đó quay ra cảnh cáo con trai, bây giờ có vợ rồi thì bớt quậy phá lại. Bên kia đồng nghiệp trong công ty nhờ Jongju mang sản phẩm đến nhà của một vị phu nhân. Lúc này cô không biết rằng người mà cô đến gặp chính là bà điên xé váy cưới của mình. Mấy ngày trước bà Na thì đang ở chỗ của thầy bói. Bà ta muốn bói xem Sua nhà bà bao giờ mới quay về. Thầy bói đáp rằng tiểu thư nhà bà sắp quay về rồi đó. Jongju lúc này đã ở nhà bà Na, nhưng lúc này không có ai ở nhà, nên cô đã một mình đi xung quanh ngôi nhà. Trong lòng cô cảm giác nơi này rất quen thuộc. Cô vô thức đi về phía căn phòng của Sua hồi bé. Đang định mở cửa đi vào thì bà He Ian đã đứng từ đằng sau. Bà ta hỏi cô tại sao lại biết căn phòng này. Thì ra căn phòng đó đã được rèm che chắn lại, để không khiến bà He Ian đau lòng mỗi khi nhìn vào khách tới đây không ai biết cả. Jongju giật nhảy mình, cô lắp bắp nói mình không cố ý. Bà He Ian kích động định đánh cô, quản gia Kim lập tức ôm chặt lấy bà, đồng thời bảo Jongju mau đi đi. Bên này bà Na về nhà sai người dọn hết đồ của Chejin đi, thậm chí còn đốt hết ảnh của cô. Bà ta bảo rằng Chejin sẽ ngáng đường, cháu gái ruột quay về, chỉ khi nào dọn sạch sẽ Sua mới quay về. Hôm đó cũng đúng ngày vợ chồng Chejin về lại mặt. Jae-sang tò mò muốn xem phòng của Chejin. Anh ta tò mò một người được chiều chuộng như cô sẽ ở trong căn phòng như thế nào. Nhìn căn phòng trống không trước mắt, Jae-sang rất kinh ngạc, sợ anh ta nghi ngờ. Cô nhanh trí giải thích là bà ngoại sợ đồ đạc bám bụi nên mới sai người thu dọn lại cho gọn gàng. Nhưng Jae-sang trong lòng sinh nghi ngờ, nhất định gia đình này đang giấu giếm bí mật nào đó. Sau khi rời phòng, cô chất vấn bà ngoại chuyện này là sao. Bà ta cũng chẳng thèm giấu giếm, nói đã đốt hết rồi. Bà ta cũng uy hiếp nếu không muốn chuyện cô chỉ là con nuôi bị lộ ra thì sau này đừng bước chân vào nhà này nữa. Nói xong bà ta còn chế giễu những gì cô được hưởng thụ bây giờ đều là nhờ phúc của cháu gái ruột. Chejin hoàn toàn chẳng còn hy vọng gì vào nhà này nữa. Eun Hee-uk đi dạo tình cờ nhìn thấy chiếc thùng ngoài sân, tới gần thì thấy tấm ảnh Chejin bị đốt cháy chỉ còn lại một góc. Nhìn tấm ảnh, Eun Hee-uk không khỏi suy nghĩ, trong khi đó ba nuôi của Chejin, người duy nhất thật lòng đối xử tốt với cô, luôn áy náy vì cứu công ty mà phải hy sinh cả con gái. Do-hun ngồi bên cạnh an ủi ông, có lẽ là do Chejin tự nguyện, nếu không thì chẳng ai có thể ép buộc được cô ấy. Anh cũng cho ông biết tên bắt cóc Pidu đã ra tù. Chuyện năm đó dường như hắn vẫn chưa khai hết hoàn toàn. Tên này quyết tâm phải tìm được Sua và người phụ nữ đã mang cô đi. Hắn nhất định phải tính sổ mối thù khiến hắn phải ngồi tù bao nhiêu năm nay. Bên kia cha con nhà Tae-san đang âm mưu nuốt chửng công ty mỹ phẩm nhà Chejin, bởi vì nếu không có sự hy sinh của cô sẽ chẳng thể nào điều hành công ty được như bây giờ. Vì thế ông ta tìm mọi cách ngăn Chejin tới công ty, sắp xếp cho cô đủ loại khóa học, nói là để cô hoàn thiện bản thân. Trên đường tới lớp học, cô muốn thăm dò Eun Hee-uk xem điểm yếu của tập đoàn Tae-san là gì. Cô chế giễu nếu chủ tịch biết người ông ta tin tưởng nhất phản bội mình liệu sẽ có chuyện gì xảy ra.
Ưn Hí-úc giận quá hóa thẹn liền tấp xe vào lề đường, cảnh báo Chê Jin đừng đe dọa mình. Hai người muốn hợp tác mà không tin tưởng lẫn nhau thì sớm muộn cũng tan rã. Đến lớp học, thầy giáo nói với cô học sinh ở đây đều là các con dâu nhà quyền quý, rồi nhấn mạnh châm ngôn của lớp học là sự cao quý. Đợi thầy giáo đi rồi mấy người còn lại đều không làm gì mà còn ra sức chèn ép Chê Jin. Người phụ nữ cầm đầu hội chị em này chế nhạo ra thế nhà cô thấp hèn, còn nói bóng gió mẹ cô bị mắc bệnh thần kinh, mà Chê Jin cũng không phải dạng hiền lành gì. Cô mở miệng châm chọc vài câu rồi trực tiếp ra tay luôn. Mấy người phụ nữ kia định xông vào đánh hội đồng cô, nhưng Chê Jin không phải dạng vừa một đấu 10 nhưng cô vẫn chiếm được ưu thế. Lúc Ưn Hí-úc tới thì cô đã đầu tóc bù xù. Nhìn cảnh này anh cũng không biết nên khóc hay nên cười. Bên này bà He Ian vì Jong Ju tới phòng của Sua thì lại lên cơn điên. Bà ngoại chỉ còn cách gọi Chê Jin về. Còn Ưn Hí-úc bám theo cô tới trước cửa một khách sạn thì thấy Chê Jin đã thay một bộ váy hoàn toàn khác bước ra. Nhưng lúc cô hớt hải chạy về đến nhà, bà He Ian đã tự mình cắt cổ tay và đang được đưa lên xe cứu thương. Chê Jin hoảng loạn muốn lên xe cùng mẹ nhưng bà ngoại nhất quyết không cho. Còn trách do cô tới muộn nên con gái bà mới ra nông nỗi này, rồi đẩy cô ngã xuống đất và đóng cửa xe lại. Xe cứu thương rời đi, Chê Jin lo lắng cho mẹ của mình lập tức đứng dậy định đuổi theo, nhưng bị Ưn Hí-úc ngăn lại. Ưn Hí-úc nhìn bộ dạng đáng thương của Chê Jin, trong lòng anh bỗng cảm thấy chua xót. Về đến nhà, Jong Ju phàn nàn với Ưn Hí-úc rằng đã gặp phải một bà cô kỳ lạ ở biệt thự lúc cô đi giao hàng, nhưng trong đầu Ưn Hí-úc lúc này chỉ có Chê Jin mà thôi, nên không hề chú ý nghe lời của Jong Ju nói. Jong Ju nói đùa với Ưn Hí-úc rằng đừng nghĩ đến người khác quá nhiều, nếu không anh sẽ thích người ta lúc nào không hay đấy. Nhưng chính anh cũng không ngờ rằng trong lòng anh đã dần in dấu hình bóng của Chê Jin. Chê Jin ngồi trong phòng vuốt tay mẹ, nhìn bà bằng ánh mắt ấm áp. Cô nhớ lại khoảnh khắc đầu tiên nhìn thấy bà không chỉ cho cô sự ấm áp của tình yêu thương, mà còn khiến cho cô có niềm tin vào cuộc sống sau khi đã bị bỏ rơi 3 lần. Chê Jin quyết tâm sẽ ở bên cạnh và chăm sóc mẹ mãi mãi. Cô hỏi quản gia Kim rằng ai đã chọc tức mẹ. Bà ta đáp Jong Ju, bởi vì Jong Ju đã tìm thấy phòng của Sua. Chê Jin cảm thấy chuyện này không đơn giản như vậy. Hôm sau cô mời Jong Ju đi cà phê. Jong Ju tính tình cởi mở, gặp nhau mà coi nhau như bạn thân. Chê Jin thay mặt mẹ xin lỗi cô ấy và hỏi Jong Ju làm cách nào tìm được căn phòng đó, nhưng Jong Ju chỉ nói là trong vô thức mà thôi. Cô cũng không ngờ ở đó có một cánh cửa. Chê Jin nghe xong thì thở phào, còn chu đáo đưa Jong Ju về tận nhà. Nhìn thấy hai mẹ con, Jong Ju cười nói vui vẻ với nhau. Trong lòng Chê Jin có chút ngưỡng mộ. Bên này công ty của ba nuôi cô gặp vấn đề về nguyên liệu, đang gặp tình trạng khủng hoảng. Thư ký mong Chê Jin có thể trở về giúp đỡ công ty, nhưng Chê Jin có nhiều khúc mắc nên không thể quay về được. Hóa ra bà ngoại vì đề phòng Chê Jin đã cấm cô không được quay lại công ty làm việc. Ba chồng cô cũng là một người cổ hủ, ông ta không cho phép Chê Jin tham gia vào thương trường, chỉ cần cô chăm chỉ học nấu ăn là được rồi. Ở công trường của tập đoàn Tê San, một người công nhân đang khuân vác vật liệu thì ngã ra đất vì kiệt sức. Những người công nhân ca hát cũng bất mãn từ lâu, họ kêu mọi người cùng nhau đình công. Dê Sang định dùng tiền để trấn an công nhân, còn dở bài cảm động ra để lấy lòng. Thấy anh ta chân thành như vậy, đội trưởng quyết định sẽ quay lại làm việc. Nhìn mọi người quay lại làm việc, Dê Sang rất đắc ý. Anh ta không để ý làm bật mic, sau đó nói với Ưn Hí-úc chờ khi công trình xong xuôi sẽ đuổi hết mấy tên công nhân không nghe lời. Lời nói này phát qua loa truyền tới công nhân, họ rất tức giận. Dê Sang đúng là chữa lợn lành thành lợn què. Chuyện này khiến ông Tê San rất tức giận. Ông ta muốn đánh chết thằng con vô dụng này. Chê Jin đứng bên cạnh biết đây là cơ hội của mình. Nếu cô giúp ba chồng giải quyết công việc của công ty, cô sẽ có tư cách để nói chuyện với ba chồng và quay lại công ty làm việc. Chê Jin chế giễu Dê Sang vô dụng không có chút nam tính nào. Thực chất là cô muốn kích động anh ta. Dê Sang vì tôn nghiêm của một người đàn ông, anh ta nói nhất định sẽ chôn sống tên đội trưởng. Tối đó Dê Sang sai Ưn Hí-úc đưa đội trưởng đến công trường, sau đó hắn đạp ngã đội trưởng rơi xuống hồ nước. Dê Sang bắt Ưn Hí-úc chờ khi đội trưởng tắt thở rồi mới đưa ông ấy lên. Ưn Hí-úc cứ thế đứng gần đội trưởng để canh gác. Chê Jin nhận được tin nhắn liền lập tức chạy đến hiện trường đi cứu đội trưởng. Chê Jin cố gắng dùng hết sức kéo đội trưởng lên. Ưn Hí-úc đang đứng từ xa nhìn Chê Jin, thấy cô ấy dũng cảm như vậy, tự dưng trong lòng anh có một cảm giác không tả được. Chê Jin đã cứu đội trưởng đội công nhân nên giờ tất cả công nhân chỉ tin mình cô ấy. Họ còn không để ý chủ tịch đang đứng ở đây khiến Dê Sang rất mất mặt. Chê Jin đã giải quyết chuyện đỉnh công của công nhân nên cô mong chủ tịch sẽ cho cô trở lại công ty làm việc, nhưng chủ tịch lại muốn làm khó con dâu một lần nữa. Ông ta bắt Chê Jin tự xuống bếp nấu ăn nhằm làm khó cô. Chê Jin tưởng mình đã được quay lại làm việc nên đến gặp ba báo tin mừng. Ông rất mừng, sau đó ông hỏi cô sau khi kết hôn có hạnh phúc không. Câu nói này đã chạm vào nỗi buồn trong lòng Chê Jin, từ trước đến nay chưa có ai hỏi cô ấy như vậy. Chê Jin nói nếu con gái ruột của ông quay về mong ông đừng bỏ rơi cô ấy. Tất nhiên ba nuôi cô đồng ý, suốt bao năm nay ông đã coi cô như con gái ruột của mình. Về đến nhà, Chê Jin nấu cho gia đình một bữa ăn thịnh soạn. Cô ấy hỏi ba chồng khi nào có thể đến công ty làm việc, nhưng vốn dĩ ông ta không để Chê Jin quay lại công ty, những gì ông ta hứa chỉ là có lệ. Chê Jin không chịu, còn bị ông ta trách mắng vì thân phận thấp kém. Dù có tức giận bao nhiêu cũng phải nghe theo sự sắp đặt của ông ta. Chê Jin muốn giúp ba nuôi giải quyết vấn đề ở công ty nên đã một mình đến gặp nhà cung ứng để đàm phán. Cô đã nghĩ ra kế hẹn gặp chủ tịch Choi trong phòng xông hơi, sau đó nhờ Ưn Hí-úc tăng nhiệt độ trong phòng đe dọa. Lúc này chủ tịch Choi không chịu được phải nói ra kẻ chủ mưu chính là do chồng của cô Dê Sang.
Chejin ra khỏi phòng tắm hơi nhưng cũng vì không chịu được mà ngất đi. Về đến nhà, Chejin uy hiếp Jae Sang bằng đoạn ghi âm. Nếu ông ta không để giúp đỡ công ty của ba nuôi cô thì mọi chuyện sẽ được phơi bày. Hai bố con nhà này bị ép đến đường cùng, buộc phải tự ra mặt giải quyết. Tae-san là một con cáo già, ông ta sẽ không dễ dàng bỏ qua cho Chejin. Hôm sau ông ta đưa cho Chejin một bát thuốc bảo cô uống. Cô không do dự cầm bát lên uống hết. Ông ta dặn Jae Sang từ nay phải cố gắng hết sức cho ông ta. Đến việc thay tã cho con cũng không được ca thán, có như thế vợ con mới không có thời gian nghĩ ngợi linh tinh. Hôm đó là ngày Eun Hyuk và Jong Ju cưới, Chejin và chồng cũng tới dự. Eun Hyuk kéo Chejin đến chỗ không có ai, anh nói chỉ cần cô nói không anh sẽ từ bỏ hôn lễ này. Chejin lý trí nói với anh hãy tỉnh táo lại, cô dâu đang đợi anh ở trong kia. Eun Hyuk cảm thấy rất đau lòng, trong lòng Chejin hiểu hơn ai hết. Sống cùng người mình không yêu đau khổ thế nào vậy mà cô lại né tránh anh. Eun Hyuk sẽ để cô thấy từ giờ anh sẽ sống thế nào với người mà anh ấy không yêu. Bên ngoài Jong Ju đã nghe thấy hết tất cả mọi chuyện. Jong Ju sau khi nghe được cuộc trò chuyện của chồng sắp cưới và Chejin thì vô cùng đau khổ. Cô chạy ra khỏi hôn lễ trong đau đớn tuyệt vọng. Cô định gieo mình xuống dòng sông êm đẹp kia nhưng lại được Jae Sang cứu. Về nhà mẹ Jong Ju hỏi tại sao cô lại chạy khỏi hôn lễ. Jong Ju đau đớn trong lòng nhưng không thể nói sự thật cho gia đình nghe. Từ lúc về nhà cô chỉ có thể im lặng, cô không biết phải đối mặt với Eun Hyuk ra sao. Eun Hyuk hỏi cô cũng chỉ nói anh đừng hỏi gì hết, dường như anh cũng rõ Jong Ju đã biết điều gì rồi. Một hôm bà Na đến công ty đúng lúc nhìn thấy chị em nhân viên đang túm tụm khen ngợi Chejin. Họ còn bảo sẽ tổ chức tiệc chào mừng Chejin trở về. Bà ngoại càng nghĩ càng tức, cảm thấy con bé này có gì mà lại được yêu quý đến vậy. Nhất định là nó đã mua chuộc mọi người rồi hòng chiếm đoạt luôn công ty. Thế là ngày Chejin trở về làm việc, bà ta đã đến ném lãng hoa mà các nhân viên tặng cho Chejin xuống đất. Thấy vậy chưa đủ rồi hất thùng nước bẩn lên đầu cô, bảo cô sau này đừng xuất hiện ở công ty nữa. Bà ta trước đến giờ luôn đối xử bất công với cô như vậy, nhưng Chejin vẫn tự tin tiến đến chỗ nhân viên công ty dõng dạc nói mình nhất định sẽ quay trở lại công ty. Cô còn nhìn thẳng vào mắt bà ngoại đang đứng trong góc như có ý thách thức cuộc chiến giữa hai người bây giờ mới bắt đầu. Hôm đó Jong Ju tình cờ phát hiện trong ví chồng mình tấm ảnh của Chejin. Cô nhớ lại mọi chuyện trước đây, cô cảm thấy Chejin trước giờ thật giả tạo, hóa ra chỉ giả nhân giả nghĩa làm bạn với mình để tiếp cận Eun Hyuk rồi cướp anh đi. Cùng lúc bị bạn mình và người mình yêu cắm sừng, Jong Ju mang chút hy vọng cuối cùng hỏi Eun Hyuk liệu anh có từng yêu mình không. Nhưng anh chỉ có thể im lặng, anh không thể nói dối lòng mình để làm Jong Ju vui. Jong Ju vỡ mộng, hóa ra từ trước đến giờ chỉ là do cô mộng tưởng. Thấy Jong Ju như vậy, Eun Hyuk cũng rất áy náy, anh hỏi anh có thể làm gì cho cô. Nhưng lúc này Jong Ju từ yêu hóa hận, cô thề rằng sẽ bắt Chejin bên mình mãi mãi. Cùng cô vật lộn với nấm mồ tình yêu này, Jong Ju bắt đầu kế hoạch trả thù của mình. Cô bắt đầu từ người mẹ nuôi của Chejin. Mẹ của Chejin từ đó đến giờ luôn cho rằng Jong Ju là con gái thất lạc của mình. Vì thế bà luôn mong Jong Ju có thể mặc bộ đồ của Sua để an ủi mình. Tất nhiên là Jong Ju đã sớm lên kế hoạch, hai người hẹn nhau ở quán cà phê. Cô bảo bà hẹn Chejin ra gặp mình, tất nhiên Chejin rất mừng, bởi vì mẹ chưa bao giờ chủ động gọi điện cho cô như vậy. Cô tới chỗ hẹn lòng đầy mừng rỡ nhưng ánh mắt của bà lại dồn hết vào Jong Ju đang đứng đằng sau. Chejin thật sự bất ngờ Jong Ju mặc bộ đồ đó khiến cô ngây người nhìn một lúc. Thật sự cô rất giống với Sua lúc trưởng thành. Sau đó Chejin tức giận hỏi tại sao Jong Ju lại đóng giả làm Sua. Jong Ju nước mắt cá sấu giả vờ sợ hãi xin bác gái cho mình thay bộ đồ này ra, nhưng trong lòng bà bây giờ chỉ toàn là Jong Ju. Hay Ian đuổi Chejin đi khiến cô cảm thấy vô cùng tổn thương. Jong Ju quay lại nhìn Chejin đang ngồi đó một cách đầy đắc ý. Đây chính là cách cô trả thù vì Chejin đã cướp Eun Hyuk của mình. Kế hoạch trả thù chưa dừng lại ở đó, cô còn hất ly rượu vang lên áo của Chejin rồi quỳ xuống rối rít xin lỗi. Cảnh này đúng lúc bị bố nuôi của Chejin đi vào nhìn thấy cô ấm ức, nói rằng mình bất cẩn làm đổ ly rượu lên áo của Chejin, sau đó cô ta bắt mình quỳ xuống xin lỗi. Màn biểu diễn xuất sắc này của Jong Ju khiến người cha nuôi tin sái cổ. Ông vội trách mắng Chejin ngay tại chỗ. Thực ra Jong Ju chính là Sua năm đó vì không có tiền cho con gái lớn làm phẫu thuật, mà đã thông đồng cùng Pidu bắt cóc Sua tống tiền. Pidu sau đó bị bắt vào tù, còn Jong Ju sau một trận hỏa hoạn đã mất trí nhớ. Đến khi cô tỉnh lại, cô đã nhận người phụ nữ là mẹ của cô. Sau này do Pidu ra tù, hắn quyết định lợi dụng Sua một lần nữa, hay cũng chính là Jong Ju bây giờ để kiếm lời từ đám nhà giàu. Hôm đó mẹ nuôi của Chejin đến công ty, bà bất ngờ nhìn thấy trên bàn có một lá thư, trên thư người gửi chính là Sua. Trong thư họ biết Sua mất tích 20 năm nay hiện đang ở đâu. Bà mẹ vì quá kích động nên trực tiếp ngất xỉu ngay trên ghế sofa. Đúng lúc này Chejin mở cửa đi vào, cô nhìn thấy trên tay mẹ đang cầm bức thư liền cầm lên đọc. Thực sự rất sốc, sau khi đọc xong nếu như Sua trở về vậy thì cô sẽ bị vứt bỏ mất. Nghĩ đến điều đó, Chejin vội vàng giấu lá thư đi. Lúc tỉnh lại bà mẹ cứ đòi đi tìm lá thư nhưng chồng bà chẳng biết lá thư nào cả. Bà Na cho rằng con gái mình vì quá nhớ thương con gái mình nên bệnh tình trở nặng. Lúc đó Chejin đang ngồi ở nhà đọc lá thư một lần nữa, cô thực sự lo lắng về điều này. Bà Na thấy con gái bị bệnh thì vội gọi Chejin tới bắt cô trang điểm mặc đồ. Cô nhớ lại mấy hôm trước khi cô đóng giả làm Sua để an ủi mẹ thì bà đã tức giận bắt cô thay đồ. Nhìn thấy mẹ mình đau khổ khóc lóc, Chejin hứa với mẹ rằng sẽ tìm lại con gái ruột cho mẹ. Ra khỏi nhà cô nhớ lại những lần đóng giả Sua và bị mẹ mắng chửi. Đôi mắt Chejin ướt nhòe nhưng cô vẫn cố nén lại mà đi tiếp. Bà Kim đứng từ xa nhìn cô. Chejin hỏi lại bản thân lần cuối rằng mình có thực sự muốn tìm Sua không, nhưng nếu không làm thì cũng không được.
Hôm đó Chê Jin đến nơi hẹn thư cô đột nhiên va phải một người đàn ông đội mũ lưỡi chai. Chê Jin lập tức nhận ra đó là người đàn ông năm xưa đã bắt cóc Sua. Khuôn mặt hắn nhìn rất rõ, cô trở nên hoảng sợ, còn Pidu cũng nhận ra cô là chị gái của Sua. Thấy thế Chê Jin yêu cầu ông ta lấy ra bằng chứng chứng minh Sua vẫn còn sống, nếu không cô sẽ không giao tiền cho hắn. Pidu hẹn cô 2 ngày sau quay lại và mang theo tiền, lúc đó một tay giao tiền một tay giao hàng. Lúc này bà mẹ điên cũng chạy tới địa điểm hẹn, bà hỏi thăm từng người ở đó, khiến ai cũng bối rối tự hỏi không biết bà điên này đang làm gì nữa. Chê Jin thấy mẹ như vậy vô cùng đau lòng. Jongju lúc này đi qua, cô đưa bà về nhà nhưng cô vừa đưa về đã bị bà Na chửi mắng thậm tệ. Bà Na bảo cô đừng xuất hiện trong nhà này nữa, nhưng Jongju không phải dạng vừa, cô liền bật lại bà ta, nói rằng nếu có là Sua mà có một người bà như vậy cô cũng sẽ không bao giờ quay về. Một cậu bé bị bố bắt đi trộm đồ trong quán tạp hóa, chủ quán phát hiện ra đã dạy cho cậu một trận như tử. Hóa ra cậu bé này là Eun Hyuk, lúc nhỏ bố của cậu không ai khác chính là tên bắt cóc Pidu. Từ nhỏ Eun Hyuk đã bị bố đánh đập, để thoát khỏi cơn ác mộng bạo lực gia đình cậu đã bỏ trốn không biết bao nhiêu lần, cũng là từng ấy lần bị ăn đòn. Sau khi lớn lên cậu không còn muốn có bất kỳ quan hệ gì với tên ác nhân đó nữa. Một hôm Pidu đã giật trộm tóc của Jongju để làm bằng chứng cho Chê Jin, nhưng khi đã nhận tiền ông ta lại không đưa bằng chứng cho Chê Jin. Ông ta cướp lấy số tiền rồi tính bỏ chạy. Eun Hyuk đúng lúc đi qua đã chạy lại giúp Chê Jin, nhưng khi nhìn thấy khuôn mặt ấy anh mới nhận ra đó chính là ông bố độc ác của mình. Nhìn khuôn mặt ác quỷ ấy suốt bao năm anh vẫn không thể thôi sợ hãi. Anh đứng đờ người ra một lúc, Pidu cũng nhân cơ hội ấy chuồn mất. Tối đó Eun Hyuk đi uống rượu một mình, chuyện hôm nay thật sự quá sốc đối với anh. Nó khiến anh nhớ lại tuổi thơ khốn khổ mà bản thân không bao giờ muốn nhớ lại. Sáng hôm sau Chê Jin tiễn bố con Jae sang đi làm nhưng mãi mà không thấy tài xế Eun Hyuk đâu. Hóa ra hôm nay anh ta nghỉ làm. Chê Jin nghe thấy thế vô cùng lo lắng, cô buột miệng hỏi thăm vài câu. Jae sang tỏ ra khó chịu khi thấy vợ mình quan tâm một tài xế như vậy, anh ta trách mắng cô vài câu. Sau đó Chê Jin nghe ngóng được địa chỉ nhà của Eun Hyuk liền đến thăm. Đúng lúc này cô lại gặp Jongju đang chuẩn bị đi làm. Bây giờ cô đã hiểu tại sao Jongju lại thù ghét mình đến vậy. Chê Jin đứng trước mặt của Eun Hyuk trách anh ta tại sao lại biến mình thành trò hề. Eun Hyuk cũng nói thật là bởi vì anh thấy thương cô. Nhìn Chê Jin đau khổ như thế bản thân anh cũng đau không kém. Câu nói ấy cũng khiến Chê Jin cảm động. Bên này bà mẹ điên lại gọi cho Jongju nói rằng bà rất muốn gặp cô, nhưng Jongju từ chối nói rằng bản thân rất muốn gặp phu nhân nhưng lại không thể gặp được. Bà hỏi cô tại sao vậy thì cô chỉ trả lời hãy đi mà hỏi mẹ của bà ấy. Hóa ra hôm trước cô đưa mẹ Chê Jin về nhà, nào ngờ làm ơn mắc oán, không được một lời cảm ơn thì thôi lại bị bà Na chửi mắng thậm tệ. Sau khi biết tất cả mọi chuyện đều là do mẹ mình làm, hai mẹ con đã cãi nhau một trận. Bên này Chê Jin tìm gặp Eun Hyuk, cô cầu xin anh tìm Sua, người thừa kế thật sự của tập đoàn. Eun Hyuk hỏi nếu như người thừa kế thực sự quay về vậy thì em sẽ làm gì, em sẽ bị vứt bỏ sao? Chê Jin tuy lưỡng lự nhưng cô nói cô tin cha mẹ nuôi cô sẽ không vứt bỏ cô đâu. Cô tin rằng bản thân vẫn sẽ có một vị trí trong gia đình. Eun Hyuk đưa cho Chê Jin mấy sợi tóc mà mình đã lấy được của Pidu. Cô thắc mắc rằng liệu anh và Pidu có quan hệ gì với nhau hay không. Nghe xong Eun Hyuk lập tức thay đổi thái độ, nói bản thân không quen biết loại người ấy. Hôm đó Chê Jin tới công ty thì nghe được cuộc trò chuyện của bà ngoại với luật sư, nói rằng sau khi tìm được Sua sẽ ném Chê Jin đó ra khỏi nhà. Chê Jin nghe được thì vô cùng thất vọng, cô nghĩ lại những ngày tháng bị gia đình này đầy đọa. Cô lúc nào cũng bị người bà này ghẻ lạnh hành hạ đủ điều. Cô nghĩ rằng nếu như đó thật sự là Sua, mọi chuyện đều là tại bà ngoại. Bên này Pidu mãi mà không thấy người nhà Sua tới nên đã quyết định tới công ty thám thính. Ông ta bỗng nghe được cuộc trò chuyện của Eun Hyuk. Ông ta nhận ra anh chính là cậu con trai 20 năm trước bỏ nhà ra đi của mình, liền đắc ý cười nham hiểm. Mà bên này thân phận con nuôi của Chê Jin đã bị phát giác đây là âm mưu của bố con Jae Sang, bởi vì họ muốn từng bước cướp đoạt công ty của bà Na. Hôm đó cha con Tae San đã đến công ty đòi rút lại vốn đầu tư của mình, nhưng nếu thế công ty của bà ngoại Chê Jin sẽ phá sản mất. Eun Hyuk đã bí mật nói cho Chê Jin biết. Cô quyết định lén vào phòng bí mật của bố con Jae Sang. Cô tìm thấy bản xét nghiệm của cô và một bản kế hoạch thu mua công ty. Cô đã hiểu ra mọi chuyện rồi. Hai người vợ trước của Jae Sang cũng vì làm dâu nhà này mà công ty bị nuốt chửng bởi tập đoàn Tae San, họ phẫn uất, thậm chí bố con họ còn chuẩn bị sẵn cho Chê Jin một khung di ảnh. Chê Jin dựng hết cả tóc gáy vì sợ hãi. Bên này bố nuôi của cô bị ép phải lấy cổ phần công ty ra để trả nợ. Như thế công ty cuối cùng cũng lọt vào tay bố con Jae Sang. Để cứu công ty, Chê Jin lên kế hoạch để phản công. Chê Jin thông qua Eun Hyuk biết được Jae Sang đã qua mặt bố mình mà tích góp được một số tiền khá khá. Số tiền đó đều là tiền biển thủ của công ty. Jae Sang có một người phụ nữ đang giữ hết số tiền đó cho anh ta. Hôm nay anh ta đến đòi cô trả lại hết số tiền, bắt cô chuyển số tiền đó vào tài khoản của mình. Nhưng hắn đã bị cô bật lại, nếu bây giờ chuyển hết tiền cho cô thì chẳng còn gì cho cô hết. Sau khi biết ý đồ của cô gái, Jae Sang trở nên vô cùng tức giận nhưng lại bị cô uy hiếp lại. Tất nhiên Jae Sang không muốn mất tiền nên chỉ có thể im lặng mà cúi đầu. Về đến nhà, Chê Jin bị chồng mỉa mai là hàng fake nhưng thái độ của cô hết sức dửng dưng. Điều này khiến Jae Sang tức giận, anh ta đẩy cô ra giường rồi nói: "Nếu không muốn bị đuổi khỏi nhà này thì hãy ngoan ngoãn sinh cho anh ta thằng con đi." Nhưng Chê Jin đã mạnh mẽ kháng cự, cắn vào tay hắn ta khiến hắn đau điếng. Rồi cô đứng dậy nói sau này đừng tùy tiện động vào bản thân. Hôm sau Chê Jin vừa ngồi xuống chuẩn bị ăn sáng thì bị bố chồng chửi cho một trận. Ông ta khinh cô là đồ giả mạo, không có tư cách ngồi ăn với mình. Lúc này Chê Jin chỉ đành cắn răng chịu đựng bị đối xử như người giúp việc trong nhà.
Để ngăn bố con Jae Sang rút vốn, bà Na mặt dày đến xin lỗi chủ tịch, còn nói rằng Chae Jin muốn giả làm con gái nhà họ để được gả vào tập đoàn nhà họ Moon. Bà ta thật danh mãnh, thoát cái đã tẩy trắng hết mọi tội lỗi của mình. Tất nhiên Chae Jin cũng không chịu nổi người đàn bà này nữa. Cô tuyên bố lúc đầu bà rắc muối đuổi tôi đi, sau này sẽ phải trải hoa đón tôi về. Hôm sau Chae Jin đến tìm người giữ tiền bí mật của Jae Sang. Cô bày ra khung di ảnh và hỏi liệu cô nghĩ ai sẽ là người tiếp theo được cho vào đây. Bí mật nhà Tae San chỉ có 2 người biết, vậy thì ảnh của một trong 2 người sẽ bị đặt vào đây. Cô gái kia cuối cùng cũng đã nhận thức được mức độ nghiêm trọng của vấn đề. Vậy là cô đã đưa bằng chứng cho Chae Jin xử lý. Chae Jin đến tìm bố con Jae Sang lôi bằng chứng tiền biển thủ của cậu quý tử ra, uy hiếp họ giao cho cô cổ phần của công ty bố nuôi. Sau đó cô còn bắt Jae Sang ký vào giấy ly hôn. Cuối cùng Chae Jin cũng đã được tự do ở bên Eun Hyuk. Sau khi vợ rời đi, Jae Sang nhìn căn phòng trống vắng trong lòng có chút hụt hẫng, bởi vì người con gái ấy đã ở trong trái tim anh ta từ lúc nào rồi. Bên này bà Na đang sai người khuân đồ và bảo mọi người hãy nhẹ tay vì Chae Jin quý mấy đồ ấy lắm. Lúc trước bà Na nhẫn tâm mà bán cháu gái mình đi để công ty không bị phá sản. Bây giờ Chae Jin lấy lại được cổ phần công ty thì lật mặt nhanh hơn bánh tráng mà hồ hởi đón cháu gái về. Thấy căn phòng đầy đủ đồ đạc ngày xưa của mình, cuối cùng Chae Jin cũng có cảm giác của tình thân. Mặc dù cô biết bà ngoại không thực sự muốn cô về mà chỉ vì trong tay cô đang nắm cổ phần của công ty, nhưng thực sự suốt 20 năm qua đây mới là lần đầu tiên bà đối xử tử tế và dịu dàng với cô như vậy. Nhưng mà mọi thứ không suôn sẻ như họ tưởng. Hóa ra Jae Sang đã cho người theo dõi Eun Hyuk, còn chụp ảnh thân mật của 2 người. Anh ta đe dọa nếu Hyuk không rời xa Chae Jin thì sáng hôm sau cô ấy sẽ biến thành người phụ nữ bị người khinh bỉ. Eun Hyuk vẫn không hiểu nổi tại sao đến giờ Jae Sang vẫn không chịu buông tha cho Chae Jin. Anh ta đáp anh ta chỉ muốn có Chae Jin mà thôi, không phải là công ty của cô. Mặt khác Chae Jin cuối cùng cũng biết hóa ra Jongju chính là Sua năm xưa bị bắt cóc. Chae Jin vì sợ thân phận của Jongju bị phát giác mà đã nhanh chóng cử nhân viên xuất sắc ra nước ngoài học tập để đưa Jongju ra khỏi Hàn Quốc. Hôm đó thư ký đến nhà Jongju nói với mẹ cô rằng cô đã được công ty gọi đi nước ngoài học tập. Mẹ khuyên cô nên nắm giữ cơ hội hiếm có này, nhưng Jongju lại chỉ muốn ở nhà với mẹ. Mẹ cô tức giận trách mắng vì gia đình nghèo nên Jongju không được học hành tử tế. Bà không muốn Jongju bỏ lỡ cơ hội này, chỉ có như vậy trong lòng bà mới vơi đi được chút áy náy. Jongju cũng đành nghe theo mẹ đồng ý ra nước ngoài. Jongju hôm sau đến nhà chào tạm biệt với người phụ nữ luôn tưởng mình là con gái. Bà mẹ cũng vui vẻ chấp nhận chuyện này, bà không muốn vì mình mà Jongju bỏ lỡ tiền đồ phía trước hôm. Sau mẹ Jongju tiễn con gái lên đường mặt đầy hạnh phúc, nhưng sau khi con gái đi khỏi, bà ấy đã lén ra ngoài nhìn con mình đi xa dần rồi bật khóc nức nở. Mặc dù Jongju chỉ là cô bé mà bà mang về, nhưng 20 năm nay bà đã luôn coi cô như con gái ruột của mình. Sau khi Jongju rời đi, 2 em gái cô về thấy thế thì tranh nhau đi tiễn chị gái. Pidu đang nấp ở một góc khi biết tin Jongju đang sắp đi nước ngoài thì vội vàng chạy đến sân bay ngăn cô lại. Hắn nói hết sự thật cho Jongju biết rằng 20 năm trước cô mới chỉ là một đứa trẻ 8 tuổi. Hắn ta lúc đó là người đã bắt cóc cô, nhưng hắn còn có đồng phạm, người đó chính là mẹ của cô. Cô không ngờ rằng người mà mình gọi là mẹ suốt bao nhiêu năm qua hóa ra lại là kẻ đã bắt cóc mình. Tất nhiên sự thật này khó lòng mà chấp nhận ngay nổi. Cô quyết định sẽ không ra nước ngoài nữa. Cô sẽ ở lại tìm cho ra sự thật. Cuộc chiến giữa 2 cô con gái thật giả cũng từ đây mà bắt đầu. Cô trở về nhà bà Na hát khúc Đồng Dao, lúc nhỏ mẹ vẫn hát cho cô nghe. Bà mẹ hạnh phúc ôm chầm lấy con gái ruột của mình. Cuối cùng sau 20 năm đã trở về với bà, do quá xúc động nên mà ngã quỵ xuống. Chae Jin thấy vậy cũng chạy đến đỡ mẹ dậy, nhưng Jongju lại căm phẫn nhìn rồi bảo cô mau tránh ra, sau đó đưa bà vào trong nhà, bỏ lại Chae Jin bơ vơ ở ngoài. Từ đó Jongju càng ngày càng cảm thấy Chae Jin chỉ là đồ giả mạo, cho rằng cô đã cướp đi tất cả mọi thứ của mình. Cô ta tuyên bố từ nay mình sẽ là Sua. Đúng lúc đó bà mẹ điên đã rủ Sua đi mua quần áo. Sua cố tình rủ Chae Jin theo cùng mục đích là để Chae Jin vẽ mặt. Từ đầu đến cuối Chae Jin chỉ như người ngoài cuộc nhìn mẹ con người ta nói chuyện, mua quần áo, làm tóc. Thỉnh thoảng Sua lại khẽ liếc nhìn Chae Jin, nhìn vẻ mặt đáng thương của cô làm cô ta thấy rất hả dạ. Bên này sau khi nhìn báo cáo kết quả xét nghiệm ADN khi biết Jongju chính là Sua, bà ngoại nhớ lại những hành động tồi tệ của mình, trong lòng vô cùng hối hận. Bà ta ôm lấy Sua nói rằng mình rất nhớ cháu, còn khen cô có tướng mạo cao quý, nhìn là biết danh gia vọng tộc. Giám đốc Kim đứng bên cạnh chỉ có thể cười trừ, bà còn chẳng tin bà Na lại nói ra được những lời này. Ở công ty Jae Sang phát hiện ra Pidu và Eun Hyuk có quan hệ bất thường. Anh ta liền tới mời Pidu tới văn phòng dùng tiền mua chuộc kinh đô, nói ra bí mật. Hóa ra Jongju mới chính là người thừa kế của nhà họ. Bà Na dặn con rể mình phải sắp xếp một vị tốt trong công ty cho Sua, nhưng ông bố cho rằng đột nhiên cho Sua đảm nhiệm một chức vụ quan trọng thì không ổn. Nhưng bà ta không rảnh mà quan tâm, bà ta chỉ muốn Sua thừa kế công ty của mình. Sua sau khi đến văn phòng làm việc thì liền ngồi luôn vào chỗ của Chae Jin, dương dương tự đắc vị trí này sẽ là của mình. Về nhà ông bố căn dặn 2 cô con gái sẽ hòa thuận với nhau. Sua trước mặt bố giả bộ đồng ý. Ông bố đột nhiên nhớ tới Eun Hyuk, bạn trai của Chae Jin, thế là mời anh ta về nhà ăn cơm, nhưng cô từ chối. Nhìn vẻ mặt bối rối của Chae Jin, Sua liền nảy ra kế hoạch thuyết phục Chae Jin đưa Eun Hyuk tới nhà, thậm chí còn lôi mẹ vào. Thế là Chae Jin chỉ còn cách ngậm ngùi đồng ý. Cô cảm thấy thật sự rối bời, vì thế cô quyết định nói chuyện Jongju là Sua cho Eun Hyuk nghe. Cô gọi điện và hẹn gặp anh đến nhà mình gặp mặt. Vừa ra khỏi cửa Chae Jin đã bị Sua chặn lại. Sua cố ý động vào nỗi đau của Chae Jin, nói rằng chỉ vì cô sợ bị bỏ rơi nên mới cố ý che giấu chuyện người thừa kế thật sự cho Eun Hyuk.
Đến nước này thì Chejin đã nhịn đủ lắm rồi, cô không thể chịu được mấy trò trẻ con của Sua nữa. Cô chỉ nói rằng Eun Hyuk ngay từ đầu đã biết Jongju là cô nhi rồi. Nghe điều này cô ta không thể tin vào tai mình, tại sao mà Chejin lại có thể thành thật đến như thế. Sau đó liền rời đi đón Eun Hyuk. Cô đến đón Eun Hyuk, cô nói không ngờ anh lại đến sớm như vậy. Jongju mỉm cười dịu dàng nói anh có thể làm mọi thứ vì cô. Chejin ôm chầm lấy anh, nhờ có anh ở đây mà Chejin mới thấy thanh thản hơn rất nhiều. Đến cuối cô vẫn giấu anh chuyện của Sua. Cháu ngoại ruột mới về bà Na đã kiên quyết đòi sa thải Chejin, nhưng giám đốc Kim cho rằng không nên vì Chejin lúc này đang nắm trong tay phần lớn cổ phần của công ty, lại nhận được tín nhiệm từ mọi người, e rằng sa thải không phải chuyện dễ. Nhưng bà ngoại nghĩ sớm muộn gì mình cũng sẽ tống cổ Chejin đi. Chejin đang quỳ xuống cầu xin Jae Sang tha cho Eun Hyuk. Một người luôn kiêu ngạo như cô giờ đây lại vì người mình yêu mà lại hạ thấp bản thân đến vậy. Jae Sang nhìn thấy người anh yêu hạ thấp một thằng đàn ông đến vậy, mà lại vì một tên đàn ông khác mà quỳ lại, khiến anh không can tâm, thực sự tức giận. Hôm sau anh liền gọi điện cho Jongju gặp mặt. Cô ta hỏi tại sao lại biết thân phận của mình là Sua. Jae Sang nói mình là chồng cũ của Chejin. Sua sau đó kể chuyện hôm đám cưới của mình cho anh nghe. Jae Sang không ngờ Chejin đã phản bội mình lâu như vậy rồi, anh càng thêm thù hận Eun Hyuk. Hai người quyết định đứng về một phe, trực tiếp xả mối hận trong lòng mình. Jongju mang tờ báo scandal của Chejin và Eun Hyuk đến cho bà ngoại. Cô ta sẽ lợi dụng chuyện này để đá Chejin ra khỏi công ty. Bên này Chejin và Eun Hyuk cũng nhận được một tập tài liệu. Bên trong là những tờ báo tai tiếng về bà ngoại của cô. Ở cuộc họp công ty Min, bà ngoại độc ác đã giới thiệu Sua, cháu gái ruột của mình, với mọi người. Các lãnh đạo khác bắt đầu bàn tán xôn xao, họ cho rằng không thể cứ thế sa thải Chejin được. Sua đang định công khai tờ báo scandal cho mọi người, thì Chejin đột nhiên từ đâu xuất hiện khiến mọi người đều vô cùng kinh ngạc. Chejin bảo bà ngoại hãy xem tập tài liệu trong tay mình trước rồi hãng quyết định sa thải cô hay không. Bà ngoại nhìn tập báo và ảnh thì giật mình, vội cất chúng đi. Các cổ đông thắc mắc hỏi lý do mà Chejin bị sa thải là gì. Chejin chủ động thừa nhận với mọi người mình không phải là cháu gái ruột nhà họ Min. Điều này khiến mọi người ngạc nhiên bàn tán không thôi, nhưng họ cũng cho rằng không thể vì điều đó mà sa thải Chejin được. Bà Na thấy nhột thì liền đẩy trách nhiệm lên đầu người khác. Sua thấy bà thay đổi 180 độ, vừa tức giận vừa thắc mắc. Chejin sau đó gặp riêng Sua nói cô hãy tránh xa Jae Sang ra, vì anh ta có âm mưu muốn chiếm công ty nhà họ đó. Nhưng Sua căn bản chẳng thèm nghe, hệt như một đứa trẻ con bị lấy mất đồ chơi. Cô ta tức giận nói những việc mà cô ta đang làm đều do Chejin mà ra. Để trả thù, Jongju quyết định nói ra thân phận Sua của mình cho Eun Hyuk biết. Điều này khiến Eun Hyuk rất sốc. Cô ta cũng kích điều hai người, nói rằng tại sao Chejin lại không nói cho người yêu chuyện cô là Sua thật. Hóa ra mối quan hệ của hai người cũng chỉ có thế mà thôi. Chejin nhìn ánh mắt thất vọng của Eun Hyuk. Cô muốn giải thích nhưng anh lại lạnh lùng bỏ lên xe cùng Sua. Chejin chỉ đành bất lực nhìn Sua và Eun Hyuk rời đi. Ngồi trên xe, Sua cố ý nói ai ngờ được vịt lại hóa thiên nga lại là con nhà danh gia vọng tộc. Còn Chejin thì chẳng qua cũng chỉ là một con tu hú chiếm tổ. Eun Hyuk nghe vậy liền tức giận táp xe vào lề đường, anh bỏ lại Sua trong xe một mình lảo đảo đi bộ về. Anh bất giác nhớ lại 20 năm trước, năm đó khi bố bắt cóc Sua, chính anh cũng là tòng phạm tiếp tay, chính anh đã dụ Sua ra khỏi nhà, sau đó tạo cơ hội cho bố bắt cô đi. Nhớ lại điều đó, Eun Hyuk cảm thấy rất hối hận. Trong phòng làm việc, Jae Sang cố ý hỏi Sua có biết những chuyện của 20 năm trước không, nhưng thực ra hắn đã biết hết rồi. Sua không nói, chỉ hận Chejin vì đã cướp chồng chưa cưới của mình, cũng chẳng thể nào sa thải được cô. Jae Sang an ủi mọi chuyện vẫn có thể thay đổi được, bởi vì Chejin có thể làm bất kỳ điều gì cho Eun Hyuk biết. Nếu như Chejin biết chuyện của Eun Hyuk cách đây 20 năm, cô nhất định sẽ bù đắp cho Sua để giảm nhẹ tội cho Eun Hyuk. Sau đó Jae Sang tìm gặp Chejin nói cho cô biết tội lỗi năm xưa của Eun Hyuk. Chejin vô cùng sốc vì điều đó, để thay Eun Hyuk chuộc lỗi, cô đã giao hết cổ phần mình nắm trong tay đưa cho Sua. Nhìn tờ hợp đồng chuyển nhượng, bà Na cười không khép được miệng. Còn Sua bên này thì vô cùng tự đắc. Ngày hôm sau, tin của Chejin đổi chỗ cho Sua làm tất cả mọi người đều vô cùng ngạc nhiên. Sua thì trở thành giám đốc bộ phận mới, còn Chejin thì bị đẩy xuống làm nhân viên bán hàng. Điều này trực tiếp để khiến cho Chejin phải nếm trải những gì mà Jongju đã phải trải qua. Jae Sang cũng đích thân đến chúc mừng Sua vì đã được lên làm giám đốc. Sua thản nhiên đáp đây vốn dĩ là thân phận của mình. Rồi Jae Sang phát hiện ra Sua cầm đơn hàng trên tay không hề đọc mà trực tiếp ký luôn vào. Anh ta nói với cô không nên làm như vậy, nhưng Sua nói những gì mà Chejin làm được thì cô cũng làm được. Jae Sang cũng chỉ bất lực lắc đầu. Buổi tối ở nhà họ Min, bà Na phấn khích thông báo với mọi người chuyện Chejin đã tự nguyện bỏ chuyện nhận nuôi. Vậy là từ giờ gia đình họ có thể đoàn tụ bên nhau rồi. Nhưng không một ai để ý tới gương mặt phẫn nộ của bà Kim phía sau. Ở phòng làm việc, ông bố nhìn đơn hàng đặt rất nhiều nguyên liệu thô, với thời gian sử dụng rất ngắn, liền hỏi thư ký, anh đáp lại đó là do Sua đã ký. Đúng lúc đó Sua đi vào rủ bố uống trà cùng mình, nhưng ông lúc này đang tức chết đi được, mắng con gái làm việc quá sơ suất. Ông hỏi chẳng lẽ cô không biết việc một chữ ký thôi cũng có thể khiến công ty tổn thất sao? Sua quay sang nhìn thư ký đầy oán trách, dám nói chuyện này cho bố cô, còn khiến cô bị mắng đến mất mặt đến như thế. Cô ấm ức nói đó không phải lỗi của mình. Sau khi rời khỏi phòng, Sua đã đổ ly trà lên đầu của thư ký, mọi người xung quanh đều rất sốc. Chejin đi ngang qua liền chạy lại ngăn cản cô, không ngờ bây giờ Sua lại ngang ngược đến như thế. Về đến nhà thấy con gái hậm hực, bà mẹ của Sua liền an ủi cô ta nói ai mà chẳng có lúc phạm sai lầm.
Bà Na thì bất lực hỏi tại sao nhà mình lại có đứa cháu dốt như vậy cơ chứ, có tí việc mà cũng không làm xong. Cô Kim dò hỏi hay là cho Chê Jin quay lại làm việc, tất nhiên bà ngoại lập tức phản đối. Bà ta không muốn Chê Jin quay về và cướp công ty của mình thêm. Lần nữa về nhà, Chê Jin đã nói cho Eun Hee-uk chuyện cô Kim biết mẹ ruột của cô là ai. Việc hôm đó chính bà là người đã đưa tập tài liệu cho cô. Lúc này Eun Hee-uk cũng thấy thắc mắc, tại sao người phụ nữ họ Kim này lại có quá nhiều bí mật. Anh cũng nói chuyện mình nhìn thấy giám đốc Kim và một người đàn ông lái ô tô gặp mặt nhau. Anh đoán người đứng sau giao phó các bí mật của bà chủ tịch của tập đoàn cho anh là bà Kim. Chê Jin rất bất ngờ, cô tự hỏi tại sao cô Kim lại làm việc này để cứu cô cơ chứ. Lúc này ở nhà họ Min, bà Na đang uống thuốc mà giám đốc Kim mang đến cho mình. Còn thấy cô mang đến thuốc bổ cho con gái và cháu ngoại mình. Bà ta mừng rỡ nói mình thật có phúc khi có một người trung thành bên cạnh đến như vậy. Để làm rõ chuyện mẹ ruột của mình là ai, Chê Jin đã đến nhà họ Min một chuyến để hỏi cho cô Kim. Cô hỏi tại sao lại đưa tập tài liệu của bà Na cho cô. Giám đốc Kim kinh ngạc từ từ buông thõng bàn tay đang nắm chặt. Đúng lúc thì bà ngoại về, Chê Jin bình tĩnh hỏi bà có muốn biết số tài liệu đen đó cho cô không. Bà ta tất nhiên muốn biết, chỉ tức giận bảo cô vào nhà với mình. Vào nhà, Chê Jin khẽ liếc nhìn cô Kim rồi nói rằng đó là người rất thân thuộc với bà ngoại đó. Cô đang nói rằng đó là giám đốc Kim thì đột nhiên nhận được tin nhắn, trong đó viết mẹ ruột của Chê Jin là Sun Hee. Nếu cô nói tiếp thì cả đời cô sẽ không biết được tung tích của mẹ mình. Vậy là Chê Jin chỉ đành xin phép ra về. Giám đốc Kim cũng đuổi theo hỏi rốt cuộc Chê Jin muốn làm gì. Chê Jin bật khóc hỏi Sun Hee đang ở đâu. Cô Kim nói rằng Sun Hee muốn nhìn thấy Chê Jin trở thành chủ nhân của công ty đó mới chính là mong mỏi lớn nhất. Chê Jin hỏi lại lần nữa bà có thật sự biết mẹ mình đang ở đâu, nhưng giám đốc Kim trả lời như không. Bà ấy cảnh cáo Chê Jin nếu còn đến đây gặp chủ tịch để uy hiếp mình thì đừng hòng biết. Vì để muốn con gái ruột mình là người thừa kế tập đoàn nên đã lên kế hoạch bắt cóc con gái nhà họ. Eun Hee-uk khi hỏi bố mình mới biết chuyện, hóa ra ông ta là do có người sai làm. Trong chuyện này vẫn còn một người đứng sau can dự. Người đó có một hình xăm trên cánh tay. Điều này khiến Eun Hee-uk nhớ tới người đàn ông lái mô tô hôm đó trong lúc rằng có anh phát hiện trên tay hắn cũng có hình xăm. Hôm đó anh lẻn theo hắn tới một chỗ hoang vu hẻo lánh, bất ngờ là giám đốc Kim cũng đang ở đó. Nhưng không chỉ có mình cô Kim mà còn có bà đạo sĩ Choi. Giám đốc Kim dặn bà hãy nói với bà chủ tịch rằng chỉ khi Chê Jin quay về thì công ty mới có thể sống lại. Bà đạo sĩ cũng lo lắng nói là gần đây do kinh đô bám dai như đỉa có cần mua chuộc ông ta không, vì nhỡ may ông ta làm lộ chuyện giám đốc Kim đứng sau thì toi. Giám đốc Kim nói Pidu là kẻ có lòng tham không đáy, nếu cứ dùng tiền để bắt ông ta ngậm miệng thì không bao giờ là đủ, nên tốt nhất là trừ khử ông ta luôn. Bà đạo sĩ cũng hỏi khi nào giám đốc Kim mới nói cho Chê Jin biết thân phận thực sự của mình, nhưng giám đốc Kim chỉ nói bà không đủ tư cách để làm mẹ của Chê Jin. Eun Hee-uk đứng bên cạnh thực sự chết lặng. Sau khi hai người kia rời đi, anh đi theo giám đốc Kim hỏi cho ra lẽ. Bà Kim cảnh báo luôn Eun Hee-uk khôn hồn mà biết giữ mồm miệng. Anh không hiểu tại sao bà ta lại lợi dụng con gái của mình được như vậy. Qua điều tra, Eun Hee-uk mới biết được cô Kim vốn là cô nhi, điều này thật sự đáng ngờ. Bên này do uống quá nhiều thuốc do giám đốc Kim đưa mà bà mẹ điên bất tỉnh phải nhập viện. Chê Jin đến thăm nhìn mẹ tiều tụy trên giường bệnh, cô thấy thật nghi ngờ. Bởi vì kể từ khi Sua mất tích, sức khỏe của mẹ luôn luôn yếu, nhưng nay phải nhập viện thì thật sự đáng ngờ. Hóa ra là do giám đốc Kim đã đổi thuốc an thần của bà mẹ thành thuốc gây ảo giác, vì thế bà mới phát bệnh như vậy. Bên này Jae Sang đang cố ý dụ dỗ Sua ký hợp đồng bất lợi cho công ty. Điều này trực tiếp khiến công ty rơi vào phá sản thêm lần nữa. Sua bị gọi vào khiển trách vẫn ấm ức nói mình đã đọc kỹ rồi, thấy không có vấn đề gì nên mới đặt bút ký vào. Ông bố không chịu nổi nữa liền nói thẳng cô ta có phải là người tập đoàn của nhà họ Moon không? Có phải muốn vào đây để phá hoại không? Sua không ngờ mình lại phạm một lỗi lớn như thế, cô không thể nói được gì. Eun Hee-uk thì đang đi tìm bà đạo sĩ Choi để hỏi mọi chuyện cho rõ ràng. Bà Choi cũng chẳng giấu, trực tiếp nói ra mọi chuyện. Hóa ra lúc nhỏ cô Kim cũng giống như Chê Jin. Giám đốc Kim được bà Na nhận nuôi để gánh hết xui xẻo cho con gái bà ta chính là bà mẹ điên bây giờ. Sau khi biết chuyện này cô đã bỏ trốn nhưng không may gặp tai nạn. Hung thủ và bà ngoại mặc kệ cô sống chết và không thèm giúp. Còn bà đạo sĩ tình cờ phát hiện ra nên đã cứu sống cô Kim. Sau này cô Kim đã mang thai và đẻ ra Chê Jin, thế là bắt đầu kế hoạch trả thù. Eun Hee-uk thật sự sốc, anh nghĩ bà Na không phải là người nữa rồi. Nhìn Chê Jin đau khổ tìm kiếm mẹ ruột của mình, Eun Hee-uk đã nói ra mọi chuyện cho cô nghe. Chê Jin biết chuyện đứng trước mặt người mẹ luôn im lặng. Cô chỉ một miệng nói bà sẽ không bao giờ là mẹ của tôi. Bà Kim nghe thấy bất giác mất hết lý trí. Bà cho rằng Eun Hee-uk chính là hòn đá cản đường Chê Jin trở thành người thừa kế công ty. Thế là bà ta đã sai người đàn ông lái mô tô đánh ngất anh rồi bắt cóc. Bà ta làm vậy là để uy hiếp Chê Jin phải nghe theo mình. Chê Jin thì đã quá mệt mỏi với việc phải làm cái bóng của người khác. Cô không muốn nghe theo lệnh của ai nữa. Thực ra Eun Hee-uk đã đoán trước được mình sẽ gặp chuyện nên đã bí mật cải định vị vào mô tô của người đàn ông. Sau đó dặn nếu anh có chuyện hãy gọi cho bạn của anh. Sau khi rời đi, cô đã gọi cho Kyung-sik để đi cứu Eun Hee-uk. Khi nghe được điện thoại của Chê Jin, tên lái xe mô tô định lôi Eun Hee-uk ra ngoài để trừ khử. Đúng lúc này Kyung-sik cầm súng cùng Chê Jin xông vào. Sau đó một trận vật lộn, đám bắt cóc nghe thấy còi xe cảnh sát cuối cùng mới cứu được Eun Hee-uk. Về đến nhà, anh đem chuyện của giám đốc Kim cũng được bà Na nhận nuôi để gánh vận đen kể cho Chê Jin. Nghe xong cô thật sự rất sốc vì cô không ngờ mẹ ruột của mình vì để trả thù mà lợi dụng con gái của mình, khiến cô khổ sở đến vậy. Lúc này ở nhà Min, giám đốc Kim rất bỡ ngỡ khi bà mẹ điên đã xuất viện và trở về nhà sớm hơn dự kiến.
Bà ta tỏ vẻ quan tâm hỏi han nhưng khiến bà mẹ dựng hết cả tóc gáy vì những lời nói giả tạo ấy. Bà hỏi có phải cô muốn tôi chết luôn trong bệnh viện phải không? Thấy bà mẹ có vẻ kích động, cô Kim nói để mình đi lấy thuốc, nhưng bà mẹ tức giận lôi đống thuốc giả ra rồi nói tại sao lại quay về đây. Cô Kim ngỡ ngàng nhìn bà mẹ, không ngờ bà đã biết thân phận thực sự của mình. Hóa ra hôm nọ ở bệnh viện lúc mà bà mẹ đang ngủ, bà ta đã nói chuyện mình chính là Sun Hee, sau đó rời đi. Nhưng bà ta chẳng ngờ bà mẹ điên thực ra chỉ đang giả vờ nhắm mắt mà thôi. Mọi chuyện bà đã nghe thấy hết, vậy nên bà mới nhớ lại mọi chuyện, khiến cho bà giận run. Sau khi biết chính giám đốc Kim đã ra lệnh cho mình thực hiện tội ác 20 năm trước, Pidu đã tới nhà họ Min để rửa sạch nỗi oan 20 năm qua của ông ta. Ông ta căm phẫn chỉ vào giám đốc Kim, nói chính người phụ nữ này đã làm cuộc đời ông ta thảm hại đến vậy. Pidu cũng nói giám đốc Kim đã ra lệnh cho mình bắt cóc Sua. Bà Na hỏi điều này có phải sự thật không, giám đốc Kim đang định thanh minh thì bà mẹ điên ở đằng sau đã nói chuyện giám đốc Kim đã lén đổi thuốc của mình suốt 20 năm qua. Thấy mọi chuyện đã bại lộ, giám đốc Kim liền chạy ra ngoài để thoát thân. Còn bà Na sau khi biết sự thật liền không chịu nổi mà suýt ngất xỉu. Chejin lúc này cũng đã đến nhà họ Min. Khi bắt gặp mẹ mình đang chạy ra ngoài, cô bắt bà ta lại, nói nếu bà ta vẫn còn là người thì hãy mau đi nhận lỗi của mình đi. Nhưng bà ta đã đẩy Chejin ra, điên cuồng nói bà ta chỉ muốn máu mủ của Sun Hee, trở thành người thừa kế công ty nhà họ Min mà thôi. Nhìn bộ dạng mất hết lý trí của cô Kim, Chejin tuyệt vọng nói làm như vậy đâu có ý nghĩa gì, như thế chẳng khác nào sẽ biến thành người như bà ngoại. Bà Kim nắm lấy cổ áo của cô nói rằng đây sẽ là lần cuối hai người gặp nhau. Nói xong đẩy ngã Chejin, còn mình thì chạy thoát thân. Bà ngoại thì bị chính người tin tưởng nhất phản bội, trong lòng vừa hối hận vừa sợ hãi. Bà ta đến chỗ bà đạo sĩ Choi nói mình bị phản bội, công ty thì sắp phá sản. Bà Choi chỉ lạnh lùng đáp bây giờ vẫn chưa muộn để đưa Chejin về. Bà Na nói trời có sập cũng sẽ không làm vậy, nhưng đạo sĩ tức giận nói tất cả mọi chuyện đều do chính bản thân bà tạo nghiệp ra mà thôi. Sua vì cãi nhau với bố mà đã đến gặp Jae Sang, quyết định giao hết cổ phần của mình cho anh ta. Sau khi biết chuyện, bà Na tức giận chửi Sua có phải muốn gia đình này tan nát lần nữa không, nhưng Sua chỉ thản nhiên nói bản thân mình thực sự ngu dốt và vô dụng. Để cứu vớt công ty, bà ta đành đích thân quỳ xuống cầu xin Chejin giúp đỡ, nhưng cô trực tiếp từ chối thẳng thừng, nói là vậy nhưng trong lòng cô cũng còn rất do dự. Eun Hyuk hỏi cô can tâm nhìn công ty mình vất vả gìn giữ bấy lâu bị cướp đi sao. Chejin rất rối bởi vì còn tập đoàn nhà Taesan. Eun Hyuk nói rất có thể vợ trước của Jae Sang đã để lại bằng chứng vạch trần bộ mặt thật của tập đoàn. Nếu như có thể tìm được chúng thì sẽ có thể đánh bại họ. Chejin muốn tìm bằng chứng lật đổ tập đoàn Taesan nên đã đến gia đình nhà Moon một lần nữa. Ai ngờ lại bị anh ta nhốt trong căn phòng bí mật nhà họ. Jae Sang hỏi rốt cuộc cô đang tìm thứ gì. Chejin khuyên cô hãy bình tĩnh, nhưng anh ta còn kích động hỏi rốt cuộc cô có từng yêu tôi không. Nhưng Chejin bình tĩnh đáp người mà cô yêu duy nhất chỉ có Eun Hyuk mà thôi. Nghe vậy trái tim của Jae Sang như tan vỡ, thứ anh ta không có thì đừng hòng ai có được. Anh ta sau đó khóa cửa rồi bỏ đi để cứu lấy Chejin. Eun Hyuk đã đóng giả làm bảo vệ, dẫn đoàn người giả làm bảo vệ tới nói rằng camera cho thấy gia đình họ đã làm gì điều đó bất thường nên tới để kiểm tra. Jae Sang bực bội bảo họ kiểm tra nhanh rồi mau đi. Vào trong nhà, Eun Hyuk tìm được căn phòng bí mật và cứu Chejin ra. Anh cũng bảo cô là hãy mau chóng mặc quần áo bảo vệ vào. Rồi khi họ rời đi, Chejin đã âm thầm nép sau những người khác, nhưng Jae Sang đã nhận ra có điều gì đó sai đòi kiểm tra ngược lại họ. Những người khác vội ngăn cản anh ta, còn Eun Hyuk nhân cơ hội quảng bom khói rồi đưa Chejin nhanh chóng rời khỏi đó. Sau khi rời đi nhìn căn phòng trống không, Taesan tự hỏi rốt cuộc là cô muốn làm gì. Về đến nhà, cô đưa cuộn băng ghi âm ra rồi đưa cho anh xem. Đó là bằng chứng ghi âm giết vợ trước của gia đình họ Moon. Cha của Jae Sang cũng phát hiện được qua camera Chejin đã lấy được cuộn ghi âm. Bị ép đến đường cùng, ông ta đành giao lại hợp đồng chuyển nhượng cổ phần cho Chejin, còn cô trả lại cuộn băng ghi âm cho ông ta. Nhìn Chejin và Eun Hyuk rời đi, lòng Jae Sang như lửa đốt. Sua bên này gặp bà Kim, lúc này cô cũng biết chuyện. Cả hai mẹ con cô Kim đều bị bà ngoại ác độc nhà họ Min nhận nuôi để gánh vận đen cho gia đình họ. Bà Kim nói chính mình là người đã bắt cóc Sua, bởi chỉ khi cô biến mất thì Chejin mới chiếm được vị trí của cô. Bà còn nói chỉ vì lợi ích của công ty mà cô bị bán cho tập đoàn Taesan, còn bị tống vào bệnh viện tâm thần. Lúc này Sua mới biết bản thân mình đã ấu trĩ thế nào. Cô không ngờ bản thân Chejin đã chịu nhiều uất ức đến thế. Về đến nhà, Sua đứng trước mặt bố mẹ nói ra chuyện của bà ngoại đã giấu bao năm qua. Bề ngoài thực chất là coi Chejin là vật hy sinh. Hai vợ chồng nghe tới đây đều sốc, không dám tin mẹ mình lại làm như vậy. Nhưng cho đến lúc này bà Na vẫn không tỏ ra hối hận, còn cố cãi, điều này khiến ai cũng thất vọng. Bên này Chejin đã đến công ty và đưa cổ phần về bố cô, thấy vậy thì vô cùng cảm kích. Chejin chỉ mỉm cười dặn họ sau này đừng dây dưa với tập đoàn Taesan rồi rời đi. Nhìn Chejin rời đi, Sua trong lòng thật sự rối bời. Bố của Sua sau đó mở cuộc họp để nhường vị của mình cho Chejin. Ông biết rõ không ai hợp vị trí này hơn cô, ông cũng không muốn trở thành con rối của mẹ vợ mà ngồi ở vị trí này nữa. Ở cuộc họp, ông đã thông báo trước mặt các cổ đông mình sẽ tổ chức và đề cử Chejin trở thành người kế nhiệm. Ông cũng thành thật xin lỗi để công ty gặp nguy hiểm là trách nhiệm của ông và Sua. Chính Chejin đã cứu công ty lần này đến lần khác. Đúng lúc này bà Na xông vào nói rằng không có sự cho phép của bà ta thì đừng hòng giao công ty cho Chejin. Lúc này Sua cũng đã đến, rốt cuộc sau nhiều chuyện cô cũng đã trưởng thành hơn rất nhiều. Cô tuyên bố mình cũng sẽ giao cổ phần của mình cho Chejin, trực tiếp khiến Chejin trở thành cổ đông lớn nhất của công ty. Chejin không thể tin những gì Sua đang làm, cô thực sự cảm kích Sua.
Nhưng Sua từ chối, nói chẳng qua là vì đau đầu nên mới giao hết việc cho Chejin. Ngày Chejin nhậm chức thì cũng là ngày Eun Hyuk gặp tai nạn. Anh bị hai kẻ đem đi rồi vứt xuống sông mặc kệ sống chết. Cứ như thế anh biến mất hoàn toàn khỏi cuộc sống của Chejin. Một năm trôi qua, Sua quyết định ra nước ngoài để học thêm về mỹ phẩm. Cô đến văn phòng của Chejin để chào tạm biệt đồng thời an ủi cô. Một người mất tích một năm thường thì người ta sẽ nghĩ người đó đã đăng xuất, nhưng chỉ cần có niềm tin người đó vẫn còn sống và chờ đợi thì nhất định có một ngày người đó sẽ về thật. Chejin cảm ơn, sau đó hai người bắt tay và chúc nhau sức khỏe. Sau khi nhậm chức, Chejin trở nên vô cùng thành công. Cô đã dẫn dắt mỹ phẩm của công ty mình xuất khẩu sang thị trường Trung Quốc, trở thành công ty hàng đầu của Hàn Quốc về mỹ phẩm. Bỗng có một bóng lưng quen thuộc đang nhìn Chejin phỏng vấn trên báo đài. Tại tập đoàn T-San, thư ký báo cho Jae-sang cổ phiếu của công ty đang rất mạnh. Hóa ra mọi người đang truyền tay nhau bài báo tập đoàn T-San là tập đoàn giết người. Anh ta nghĩ rằng là Chejin đã chơi xấu mình, liền tới văn phòng của cô ném tờ báo lên bàn. Anh ta hỏi tại sao cô lại giở thủ đoạn sau lưng mình. Chejin vẫn chưa hiểu, cầm tờ báo lên đọc. Nếu không phải là cô thì chẳng lẽ là tên Eun Hyuk đội mổ sống dậy. Tung tin chắc cô bất giác hỏi anh tại sao lại chắc chắn là Eun Hyuk đã đăng xuất. Nhưng anh ta liền tránh mặt. Lúc đó anh ta nhận được cuộc gọi từ công ty công tố viên đã tới. Anh ta sợ xanh mặt nhưng họ đã ập tới văn phòng và bắt bố anh ta vì tội giết người. Jae-sang sau đó đến tìm chủ tịch Gong nhờ em trai luật sư của ông ta giúp bố mình ra khỏi tù. Nhưng chủ tịch Gong lại nói những gì cậu nói hoàn toàn trái ngược với bản báo cáo mà thư ký đưa cho tôi. Vậy là ông ta gọi thư ký của mình vào. Jae-sang ngẩng mặt lên nhìn thì vô cùng sốc, khuôn mặt liền lập tức biến sắc. Thư ký của Gong không ngờ chính là Eun Hyuk đã chết cách đây một năm. Chủ tịch Gong nói tập đoàn T-San có giết người hay không thì ra tòa sẽ rõ. Jae-sang chỉ có thể tức giận rời khỏi đó. Eun Hyuk nhìn ra ngoài cửa sổ nhớ lại chuyện của một năm trước. Chính cô Kim là người đã cứu anh khỏi cái chết. Sau khi tỉnh lại, Eun Hyuk hỏi cô Kim tại sao lại cứu mình. Bà nói mình tận mắt chứng kiến vụ tai nạn của Eun Hyuk khiến bà nhớ lại vụ tai nạn của mình cách đây 40 năm. Bà nói mình không muốn làm kẻ độc ác như bà Na. Cô Kim để lại đoạn băng quá trình quay lại vụ tai nạn, sau đó đến đồn cảnh sát tự thú. Chejin tới nhà tù thăm mẹ mình, hỏi tại sao năm đó bà đưa cô đến nhà Sua. Cô Kim hối hận nói lúc đó trong đầu bà chỉ toàn hận thù nên bản thân bà đã trở thành một con dã thú. Bà không xứng đáng làm mẹ nữa. Chejin hỏi vậy bây giờ bà ấy có phải là một người mẹ không? Bà Kim giả bộ lạnh nhạt nói bản thân không có đủ tư cách để làm mẹ của bất cứ ai nữa, vì thế đừng tới đây thăm bà nữa. Chejin nén nước mắt hỏi bà có khi nào thấy tội nghiệp cho cô ấy dù chỉ một chút không? Bà Kim nghẹn ngào đáp thực ra những lúc Chejin chịu khổ lòng bà đau hơn ai hết. Tại nhà họ Min trong biệt thự rộng lớn lúc này chỉ còn lại bà Na, chẳng còn ai bên cạnh bà ta nữa. Chejin tới thăm bà báo rằng lô hàng cuối cùng đã xuất khẩu sang Trung Quốc. Cô cũng nói sau này mình sẽ không tới đây nữa, mong bà hãy bảo trọng. Bà ta cuối cùng cũng đã công nhận cô, gọi cô là chủ tịch Min. Chejin quay lại nhìn người bà ngang ngược, trong lòng cô nhất thời rối bời. Về đến công ty, Chejin nhận được tin nhắn của Eun Hyuk. Cuối cùng sau tất cả hai người cũng đã được gặp lại nhau. Cuối cùng họ cũng đã có thể hạnh phúc bên nhau. Được rồi, bộ phim đến đây là kết thúc. Các bạn bỏ ra 3 giây đăng ký kênh để ủng hộ chúng mình nha. Cảm ơn các bạn đã đón xem kênh của chúng mình. Hẹn gặp lại mọi người trong bộ phim tiếp theo. Tập hôm nay đến đây là hết mất rồi. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Còn giờ thì xin chào và hẹn gặp lại.